Ok, bắt đầu cái livestream buổi tối ngày hôm nay thôi. Chúc mừng mọi người là con eo noi, tập này tập 13 rồi mọi người. Tôi vô tiếp tục thôi. Tệ nạn xã hội. Mình đang vô cái gọi là bên phòng tệ nạn xã hội. Mới vô game làm cảnh sát tuần tra. Xong rồi lên tới giao thông. Rồi xong rồi giao thông xong rồi tới hình như là hình sự hay là cái vụ án giết người rồi đó. Xong giờ mình qua tới tệ nạn xã hội. Và mấy cái ma túy rồi đó. Rồi, vụ án tiếp theo thôi. 187 at 5810 Murata Avenue. Homicide wants you over there. The coroner thinks Nhưng the Duy Pháp Y cho rằng cô ấy bị ép buộc dùng morphine trong quân đội. Just get over there. Đừng nói gì hết, cứ tới đó đi. Đi thôi. Vụ án mới. Hiểu chi. Gần dễ coi nè. Dễ chơi là comment ha. Ôi, đảo quá ta. Cái sở cảnh sát có cái chỗ mà hành lang để ra ngoài ngồi uống nước. Your interest in my appearance is starting to get me worrying. Like it or not, we're a dysfunctional couple now. People judge me with you on my arm same way they would a fat broad with a 5 o'clock shadow. Ồ, lấy chiếc xe này rồi à? I really hope you're joking, Roy. À đây. You know the way. You can drive. Whatever kind of look you were going for. Yeah. Trong khi chở đi. Lên xe, lên xe. Seem Hôm nay cũng làm 2K nha mọi người. We recovered the morphine. Some of it might be unaccounted for. Nói chung là cái đống morphine đó vẫn chưa thu lại thập được hết. Closing one case opens another. Do you have any idea what is really going on while we're wasting our time following this stuff? Are you going to tell me? The deals being done right now will change the face of LA forever, and we're wasting our time on some hump. Someone's little girl. Visit the morgue at the end of the month when the John and Jane Does are cremated. Their percentages. The odds for and against lightning striking. Hiện trường vụ án. Second floor, apartment 6, in the back. Căn hộ số 6. Căn hộ số 6, số 1, số 2, 3, 4 lầu rồi. Trên lầu. 5, 7, hộ số 6 chắc nằm ở trong này rồi. Bukowski, you made homicide. That I did. Good to see you, Phelps. You two want a hug? Đó, How can we get on with this? gặp lại hai ông cộng sự cũ nè. 26 years old, fashion model. Found in the tub 16 tuổi à. Mrs. Reynoldsson. Cái bồn tắm. We heard Carruthers thinks. Carruthers likes to make work for people. Overdose of sleeping pills. Falls asleep Đừng in có the ngủ quá tub. liều. Rest in peace. Case closed. Here, here. Ngủ quên trên bồn tắm mà chết luôn. That it's murder. Do you mind if I take a look around? Sure. Go right ahead. Khả năng tự sát. Phelps,
Mal, we've had a look around. Rusty thinks it's a waste of time. What's your theory? Come on, Mal. Tell us why we were dragged down here. If the victim was alive when she entered the tub, water would have entered her lungs. The water is violently churned in the windpipe as she drowns. The result is that a lot of foam is generated. This foam is found at the mouth and nostrils in almost all cases of real drowning. Notice anything about our Vic? May I took a look? Be my guest. Xem qua nạn nhân đây. Take a closer look at her head and neck. Cái cổ, bị bóp cổ hả? The neck is bruised pretty badly. Tôi với thập tím chắc bị bóp cổ nè. Không phải tự sát đâu. Nó là do uống thuốc ngủ quá liều. Ai bị gì đây? Cắn à? Bruising on the forearms and these Vết cắn. look like bite marks. Very good. Cái này có rõ từ từ. Qua đây. Nhẫn. Very unusual ring. Nhẫn rất là bình thường, bất Could be thường. wrong, but it looks like a black sapphire. Sapphire đen. The eyes are a classic sign of morphine, and the bruises tell their own story. I think one man held her down and another held her arm and injected her. They put her in the bath to try to cover it as a drowning. And spread a trail of Này lại như barbiturates. giả Take a look around outside on your way out. giả see thành if một you cái can vụ find the tự threats. sát, thực ra là And bị make ám my sát. theory. Hai Both Vũ of them Nguyễn. have been very quick, and there wouldn't have been much of a struggle. Okay, so find two guys who recently Giả bộ bought nhét thuốc cigarettes vô and miệng were nạn nhân junkies. nhưng mà thật ra Might là be onto bị something. giết trước rồi. This is her in these photos? She's something else. Yes. It would take a smarter man than me to connect that. Miss Julie was. Pretty girl like that? Maybe she was having trouble with some Điều boys. tra rồi. Maybe she got her heart broken. Couldn't take it anymore. So she ran herself a bath and downed some pills, and then she just drifted off. Áo rồi. I don't know. Miss Quality English smoking jacket. Em mới like mới like được 7 phút anh. 45 who would wear one. so much Vụ mới. drive. Rồi nó có I'm sorry. cái tên của cái tiệm giặt đồ Yến này đúng không? There, there. It's okay. Cái vụ này là cái bà này uống bị sốc thuốc chết. Là thuốc nè. Looks like barbiturates. Thuốc ngủ. Tuấn à. Một thuốc Barbiturates. ngủ. What else is rattling around in this thing? We should speak to a doctor. Prescribing both drugs would make her life a roller coaster. Thuốc này thuốc an thần. Thuốc mạnh hơn nữa. Được giấu dưới nữa. Cái này có rọi. Tôi không để sót đồ được. Nhưng mà mấy cái tin một cái là mình đã câu rồi á. Cái vá thôi gì đâu. Đây. Này cái cán bột làm bánh á. Anh em giúp tôi một like nha để kênh tăng tương tác. Rồi cái bàn ủi con gà nè. Cái bàn ủi này xưa lắm rồi. Ủi con gà là bàn ủi còn bằng than á nè. Hình như có dây không phải bàn ủi con gà. Từ từ. Mỗi cái bàn chết này là bàn người nổi tiếng à. This is all top end of town stuff. Gives us somewhere to look. Chứ có gì đây? Không gì hết. Vậy là có một trong ba này sẽ có cái thông tin cho mình. Em cũng đang chơi OG 3. Không có anh. OG 4. OG 3 nó đâu có trên máy tính đâu.
Mà có thì cũng phải giả lập bếp 3. Modeling assignment. Chữ nè. It's a place to start. Luôn cái này đi. Được chắc. Beautiful girl. Clothes certainly aren't from the Sears catalog. Cái Orochi 3 cũng hay anh. Là con Orochi 4 nó không có mấy cái map của con Orochi 3 ha. Hết chưa ta? Phải hết thì mới nói chuyện với cái bài đó được. Hết rồi mình mới có đủ bằng chứng để mình nói chuyện với bài này. Đó, bài này mà nó xạo thì mình có cái để mình chơi. Mấy cái tin là mình đã quét rồi. Tôi lại ra. Chân thật quá ha. Gọi là game mà nó đi qua nhầm qua sát của nạn nhân là nó sẽ nhấc cái giò lên. Anh nói morphine dấu hiệu cho việc ép buộc sử dụng morphine quá liều theo báo cáo của nhân viên pháp y. Rồi một cái khả năng tự sát cho dùng thuốc quá liều có khả năng là nguyên nhân gây ra cái chết. Chắc hôm nay là một ca quá, hôm nay em hơi buồn ngủ. Mình lượm được chiếc nhẫn của nạn nhân, nhẫn đen 2 carat, sapphire đen, 2 đối tượng tình nghi. Phân tích hiện trường và manh mối để lại có khả năng có 2 hung thủ đã giết người. Giết bả đó đâu phải là tự sát đâu, có cái dấu mà cắn với dấu bóp cổ, nó phát ngoài bằng nhung mặt khi hút thuốc cho nam giới. Cái áo này áo của nam nha, áo của nam. Rồi mình phải coi lại mấy thông tin một chút xíu để nói chuyện với bà kia. Thuốc ngủ có hoạt chất kích thích đựng trong hộp bạc, được chỉ định cho người mất ngủ và phiền muộn. Đơn thuốc có chứa chất kích thích. Mình nói bác sĩ, người mẫu. Bài này làm người mẫu thời trang nha. Rồi nạn nhân là người mẫu thời. Bây giờ tôi sâu chuỗi lại, nạn nhân là người mẫu thời trang, được phát hiện là bị đã tự sát bằng thuốc ngủ. Nhưng khi mà mình điều tra là thật ra không phải là tự sát mà là mưu sát. Cái người báo tin là cái bà lao công nè, nói chuyện với bà này thôi. I'm Detective Phelps. I'm here to try and help Julia. Do you mind answering some questions? Trả lời cho câu hỏi của tôi nhé. I'm just so shocked. I feel like there's Bà something I già. should be doing, someone I should call. We can make those calls, ma'am. Who needs to be notified? That's just it. I don't know. Miss Julie doesn't have any family in town. Someone has to set her affairs in order. Mr. Henderson, maybe? Henderson. Who else is Ai? there? I don't know. Ông Henderson là If ai? you give the details to the other detectives, ma'am, they can try and get in contact. Mà lấy được thông tin của ông Henderson rồi. Trạng thái tinh thần của nạn nhân. Was Miss Randall depressed about something? Upset? No more than normal. Xạo. Nó dối rồi. Có thuốc an thần mà nói là không có gì bất thường. What are you hiding here, Mrs. Reynoldsson? Julia was obviously disturbed about something. I have no idea what you're talking about. Cái này nè, chắc luôn. Đơn thuốc có chứa
Không, cái này là của chút xíu mình sẽ đưa cho bác sĩ. Tôi nghĩ là thuốc ngủ á. She was Đúng. taking barbiturates. She couldn't sleep. You must have seen them in her room. You've seen the pillbox, the things she hid in there. I don't know how she supported herself. Always new clothes and jewelry. Quần áo giày sách mới. She lived like a Phải movie sống star. như một ngôi sao điện ảnh, A một công princess. chúa. Mình Does modeling really nhờ pay người that mẫu well? được trả lương cao vậy sao? Đời sống của nạn nhân. Did Miss Randall have many friends visit? I'm not sure. I only come around twice a week. Nữa lại nói dối. Cái mặt kìa. Giấu làm cái gì trong khi nó nạn nhân chết mất tiêu rồi. Anh công nhận giấu làm gì? Có dịp em chơi thử ok anh. Why are you lying to me, Mrs. Reynolds? Julia had men stay here. I will not speak ill of the dead. You can't prove that. Cháu nè. Nói là không có ai tới hết. Còn bả chỉ tới đây mò 2 lần chơi trong tuần thôi. Xạo. Rồi tại sao lại có áo khoác của đàn ông? Who owns the smoking jacket? I wouldn't like to tell tales, you understand. That's Mr. Henderson's. Đó là của ông An older Henderson, man, very distinguished looking. người lớn tuổi. He Chúng rất seemed nổi bật. very much in Ông love ấy with có me. một vẻ Where would we find giật him? Sorry, ái mộ. I don't know. He said he lives in San Francisco. Ông ở San Francisco. What was it like working for Miss Randall? Perfectly fine, officer. Nữa. Dối nữa. Không, cái này không có bằng chứng rồi. Mình hỏi bà là bà có mối quan hệ tốt với cái nạn nhân không? Bà nói bình thường. Nghi ngờ nha. Mrs. Reynolds, it seems Đúng like there's rồi. something you want to tell me. She was very high strung. Lovely one moment and screaming at you the next. She wanted it all and she wanted it damn quick. Of course, being so beautiful, it seemed like she was going to get it. Not the way it's turned out, though, is it? Thanks, Nói Mrs. dối hết 3 câu Been luôn. very helpful. One of the other detectives will take your statement and Tôi then có you bắt bà can... này ở tù luôn. Dám chống đối người thi hành công vụ. Ngoài dễ quá ha. Gặp tôi luôn. Nam mà để cho còng tù trước với chị sao? Rồi có thêm 2 cái vị trí mới nè. Cái căn hộ của Julian hình như còn đó nha. Như còn rồi đó. Chưa kiếm hết thông tin nè. Thử vô nó dễ không kịp nè. Ủa, đem xác đi rồi. Có chị sao ra đem xác đi luôn rồi. Không pháp y đâu rồi ta. I'm stumped. Ideas? You want to go digging around in drains trying to support Mal's theory? You go ahead. I'm not getting my hands dirty. Kẹt rồi. Kẹt rồi. You want to So go what digging next? around in drains Kẹt trying to rồi. support Mal's theory? You go Kẹt rồi ahead. anh em ơi. I'm not getting my hands dirty. Không nhúc nhích được. Kẹt rồi. Vô dính gốc lắc rồi. Ok, thấy rồi. Trời ơi. Stefan, Rusty, Bạn we'll take bị a lắc look rồi, around lắc outside đâu and anh. follow up these leads. Bị kẹt Can you rồi get chứ. some guys to run down the jacket? Tại cái đạn nó bị dính lại. Không nhúc nhích được. Xong rồi đó. You think Carruthers has called it right? He rarely gets it wrong.
I don't know. I'm with Galloway. I've met enough girls in my time who can't handle their dope. Giờ làm hai nhiệm vụ đây. Tôi coi giờ đi đâu. Điều tra hiện trường quán, điều tra xong rồi mà. Chưa được hả ta? Chỉ còn thông tin nữa. Chỉ còn thông tin nha. Vì tôi quét hết rồi mà. Còn lại đó. Mấy cái tin đó là tôi quét hết rồi. Quét hết rồi nó mới nghe cái tin đó. Cũng còn nữa nha. Thằng này đi ra. Cái điều tra rồi. Mày ở ngoài đi. Ủa đây có rồi. Chắc hết rồi quá à. Look, I got nothing to tell you, and I can't work with you under my goddamn nose every second. Đi rồi. Bây giờ đi đâu trước đây? Tôi tới chỗ bác sĩ trước nha. Tôi tới chỗ bác sĩ trước. Sao ông kê cái liều mạnh như vậy? Cho cái bà... cho nạn nhân kê cái liều như vậy là chết nạn nhân rồi. About that woman who stabbed her husband. Can you drive to this one? Oh, that's the cop's fault. Bukowski, Galloway, quite the little reunion in there. Almost brought a tear to my eye. They're good police. How would you know? You got promoted so fast you barely had time to learn their names. Let me fill you in. Bukowski's a pushover. Galloway's a drunk. You could learn a thing or two from both of them. Please. They couldn't work a vice case if their life depended on it. I don't see why they'd be any better or worse at it than me. I noticed you said better. Hubris disguised as humility. Kind of your trademark, don't you think? Why do you always twist everything? Galloway's got nothing to prove. He's been on homicide for years. And he's welcome to it. You're a terrier, Phelps, and that's what I need. Not some old bulldog who can't get up a flight of stairs without coughing up his lunch. Tới nơi. Thornman nè. Bác sĩ Thornman. Vô nè. Còn biết cái phòng đó là phòng nào. Đây. Ủa này ra ngoài mà. Ở đây. I swear, if we locked up every doctor in this town, Vice would be able to work half days. Tới rồi.
Đây. Yes, sir, your name? LAPD. We'd like to see Dr. Stoneman. Dr. Stoneman is with a patient. Would you like to wait? No, we wouldn't. Tell him we want to see him now. There's no need to be rude. Save it, sister. Dr. Stoneman, I have some gentlemen from the LAPD here to see you. Send them in, please. I'll see this patient again after they've left. Bệnh nhân. Your investigation is much more important than my sciatica. I'm just in pain. Dr. Stoneman, we are investigating the death of one of your patients, Julia Randall. I'm very sorry to hear that. Do you mind if we ask you some questions about Ms. Randall? Có phiền cho chúng tôi hỏi vài câu hỏi không? If it doesn't compromise doctor-patient privilege, Detective. Bạn biết về nạn nhân? How well did you know Ms. Randall? Barely at all. She'd only been a patient 6 months or so. Nó xạo rồi. Cái thuốc này nó kê hơn, đây nè, kê lâu rồi. Nó mới quen được 6 tháng. Julia Randall has been your patient for nearly a year. I'm sure you know that. Do you doubt my veracity, Detective? Do you have access to my patient records? Nó có to bác sĩ đây nè. Your prescriptions contradict you, doctor. Miss Randall was in the fashion business, as you probably know. She was jumped up on Benzedrine by day and knocked down by sleeping pills at night. I told her to slow up. Tôi đã bảo cô ấy uống từ từ rồi, nhưng không. Rồi quá ngắn ngủi cô ấy. Kêu tôi cho nó cái nó uống quá liều. It's not illegal, Detective. A lot of young women in her line of work use it for weight loss. À, cái thuốc nó cũng có thể dùng để giảm cân được. Cái thuốc mà uống an thần. You wrote Julia Randall a prescription for Benzedrine. How can you account for that? Cho thêm thuốc kia dưới nữa. Fashion business. She wanted to control her weight. Nó dối rồi đó. Không bằng chứng. Tôi chọn nghi ngờ nha. Benzedrine is addictive, as I'm sure you Thuốc gây know, nghiện. doctor. Tôi chắc là ông biết. I warned her, but she was determined. She said she needed it to control her appetite. Sounds like you knew her pretty well. I knew the line of work she was involved in. That'll be all for now, Dr. Stoneman. We'll be in touch. Tôi nghĩ tôi sẽ liên lạc sau với ông. Xong rồi. Optimistic, Cole. Don't think this is any use to us. Người giấu gì đó không? Xong rồi. Thì mình chắc không có tác dụng đâu. I don't think so. Cái căn hộ của Julian vẫn còn đây nè. Giờ tới cửa hàng thời trang đây.
The old boy is lying. Bà già nó nói dối. About what? Về cái gì? I don't know. Tôi không biết. You looked relieved when you said she was dead. That's a strange reaction to have to the death of a young Thằng patient. Ro nó nghi ngờ, thằng cộng sự mình nghi ngờ nói là cảm giác như ông bác sĩ nghe tới cái vụ chết con nhỏ nạn nhân chết đó, ổng cảm giác nhẹ nhõm, gọi là ổng không biết chắc là nhỏ đó có chết hay không. You drive. I need to go over the case notes. Have you noticed how Croker's only pull Lời out khai the của người lao physician công. patient privilege Đã card thêm được when cái I gì got đó. some to hide? There are certain things people have a right to keep private. Until it gets in the way of police work. And it's only private when it suits them. A couple of drinks and every doctor I've met will spill your darkest secrets in a heartbeat. I like you. People say I have no taste, but I like you. Well, hello. What can I help you with today? You all seem to be standing around. Shouldn't you be working? LAPD, ma'am. I hope I haven't done anything wrong. No, ma'am. We're making some inquiries about Julia Randall. Does she work here? No, I had to let her go. Is she in some sort of trouble? She was found dead this morning. Quá trình làm việc của nạn nhân. Còn đây là quản lý và là người sở hữu của cửa hàng thời trang đây. How long had Julia worked as a model? Làm mẫu lâu She chưa? worked in New York before coming here. She was a very beautiful girl. Đó là người phụ nữ tuyệt đẹp. Nói thật rồi. Nói thật rồi. Could you tell us why you let Miss Randall go? Husbands sometimes come in here with their wives. When Julia Randall modeled, the husbands were often more interested in her than they were their wives' dresses. The wives weren't happy, and neither was I. Xong rồi. Did she have any close friends here? Có các bạn thân ở đây không? Actually, yes. Heather Swanson. Would you like to speak with her? Hỏi coi có bạn bè hay nói chuyện với cô Please ấy. don't inform her about Miss Randall's death. Very well, officer. Đừng có cho cô nhỏ kia biết. These gentlemen are from the LAPD. Tôi cho cô nhỏ bạn thân của cô nạn nhân biết là nạn nhân đã chết rồi. I understand that you worked with Julia Randall, Miss Swanson? Yes. Julia helped me get my job here. She's not in any kind of trouble, is she? She's a hellraiser, isn't she? Lives a fast life. Oh, no. Maybe Mrs. Stanley would call her that, but I wouldn't. She's full of life, a wonderful company. That's a lovely engagement ring. Do you like it? Henry gave it to I'm me. very interested in engagement rings. Do you mind if I take a closer look? Cô nhỏ này đeo cái nhẫn giống như con nhỏ nạn nhân luôn. Sapphire trắng à? That's some pearl, Ngọc Miss trai. Swanson. Would have cost Henry a fortune. Henry. He must really love you. Đã bạn. How did you meet Julia? I was introduced through my fiancé, Henry Arnett. Nói thật rồi. Henry is your beau. Hay là hôn nhân của cô à? Yes, he is. Nhưng anh ấy là Henry has a fashion Henry làm trong business. ngành thời trang. He and Julia have been friends. Anh ấy và for Julie years. là bạn của nhau từ rất lâu. Are Miss Randall and Mr. Henderson engaged? Who's he? Henderson là ai? Cô nhỏ này không biết ông Henderson à? Không, cái mặt không biết đâu. Mặt hình như là không biết rồi. She was wearing a sapphire engagement ring. Someone must have given it to her. She never mentioned a man named Henderson to me. Cô ấy không bao giờ That's all for now, Miss Swanson. đề cập tới ông Could you Henderson ask trước your mặt fiancé tôi. to visit Hollywood Police Station? It would be very helpful to our inquiry. Now, wait a moment.
I don't think I'll pass on that message until you tell me why you're asking all these questions. Julia Randall was found dead this morning. Giờ mới cho nó biết. Con này bạn thân của nhỏ đó. Oh no. Oh, I can't believe it. Cô ấy vẫn luôn tràn đầy sức sống. She was so full of Không thể tin life. nổi. Giờ là cái thằng Henderson này vẫn chưa biết là ai nha. Khóc rồi. Bạn thân chết mà sao không khóc? Phelps, badge 1247. How can I help, Detective? Any messages? Yes, Detective. The coroner's been Như asking. bác Y yêu cầu được nói chuyện với anh. The call if you like. Please, thank you. Al? Cole, can you get over here? I just finished the autopsy. Có một mình mới Sure thing, Mal. We'll be right over. tới bệnh viện thôi. Tới nhà xác. Bệnh viện hồi sức. Ủa chưa chết à? Nó chưa chết à? You're behind the wheel. Nạn nhân chưa chết. Nice move not telling old Sweet Lips in there about her friend taking the big jump till we were half out the door. Very slick. I figured we'd get more out of her that way. You're learning, Phelps. We'll make a vice cop out of you yet. Chết rồi chứ. Chứ bệnh viện thôi. Để vô coi coi. Isn't that the cop who won a medal and is solving all the cases? À đây. Sao hai người luôn vậy? Roy, I have some information for you. You're the only person enjoying this, Mal. Get on with it. The bruising confirms 2 sets of hands, so we have 2 killers. Death was caused by heart failure due to an overdose of morphine. Have you dragged us down here? Tiêm morphine mà We chết already à? heard your theory. We agree that she was murdered. Yes, of course. I have something else to show you. Án mạng rồi. All Ai right, vậy? Mal, what gives? The dead Gì đây? guy's name is Jimmy LeBlanc, career burglar. He came in this morning. Someone stove his head in with a lump of 2x4. So Ghê vậy? what? Good Nướng cái đầu anh I ta. found 2 surrettes in his jacket. Bị giết bằng cách nướng đầu mà. Hang on a minute. Thằng này là We're listening, Mal. No sign of morphine use and no metabolized morphine in his blood. Scratch marks on his face. Which could be from getting his head remodeled. Time of death, Mal. Maybe an hour or 2 after the Randall girl. 2 So giờ you're trước khi. saying Laughing Boy here could be one of our killers? Sau 2 giờ. That's a hell of a long shot. Thanks, Mal. We'll check it out. I found something else. Thằng này nó có một cái chuyện gì đó. Would be an insult to stupid people. Này là ăn cướp. Mà nó có dính dáng gì tới con nhỏ này nè. Chết 2 giờ sau khi mà nạn nhân chết. Sorry, I don't play. I Harmonica. don't know if it's significant. His wallet was empty. The only other things he was carrying were the harmonica and the morphine. Cái túi của thằng cái xác chết đó chỉ có cái cây càng này và cái Yeah, he's here. một túi morphine. I'll send him over. Có nữa rồi. They have a guy called Henry Arnett in interview 2 for you next door. Let me know how you get on. Sure, Mal. And thanks for the lead. Sure, Mal. Thanks for the lead. Chị có thông tin mà, đi luôn hả? Phỏng vấn Henry. Cái bệnh viện hồi sức này vẫn còn thông tin. Có. Cứ coi hết rồi. Hỏi ghê vậy trời.
vẫn còn thông tin. Ồ, phải cưng, lấy cái não là cưng hả? Thấy ghê vậy. Vẫn còn thông tin. Only movie stars have things like that. Đi ra, con roi này cản đường hoài luôn á. Cái phá án cứ cản đường hoài. Nhưng mà sao nó không cho mình quét ta? Cái điều tra hiện dùng với những còn muốn Henry. Đi về đồn thôi. Henry bị bắt rồi đấy. You can drive. Fine. Where are we headed? Ủa, ngay đây luôn à? Ngay đây luôn. Chạy qua thôi. I don't care. I don't go in for letting gangsters off scot-free. Đây đúng không? Một số 2 nè. Mr. Arnett, I'm Detective Phelps. This is Detective Earl. Thanks for coming in. Call me Henry. It's the least I could do. Terrible news about Julia. Isn't there anything else you can do? Cái vụ này sao điều tra? Điều tra sao anh? Nó bị dính cái chỗ hình trái tim mà em đọc không được. Ở hệ giữa của nạn nhân. How well did you know Julia Randall? Vaguely. I'm in the clothing business and Julia occasionally. Cái giói kìa. Các bạn tỉnh lắm. Lời khai của con người yêu nó thì nói là thằng này quen biết con nhỏ Julie lâu rồi. Những cái mã tỉnh queo à. Này nói thật ta. Này là nói thật ta. Nó tỉnh lắm. Được quá. Mình nghe nói thật á. Sai. Nghi ngờ mới đúng. Làm lại đây. Cái nhà của con kia vẫn còn thông tin nữa ta. Nhưng mà sao mình quét không ra ta. Cái nhà của con nạn nhân vẫn còn thông tin á. Rất dễ sợ tức. Quét không ra nữa. Arnett is in interview too, Phelps. Go help him get whatever it is off his chest. I think he's a bit of a gangster. Cái đoạn hỏi rồi. Đâu ta? Someone ought to take him home. Phòng số 2. Đây. Mr. Arnett, I'm Detective Phelps. This is Detective Earl. Thanks for Thấy coming in. chọn là nghi ngờ. Call me Henry. It's the least I could do. Terrible news about Julia.
How well did you know Julia Randall? Vaguely. I'm in the clothing business, and Julia occasionally modeled for me. He's asking Đúng whether rồi. you banged her in a chuck on the shoulder fraternity kind of way. I'm engaged to be married. It wouldn't be polite. Answer the question. This will remain private. Heather won't have to know. Yes. Đúng rồi, hồi này ngày xưa là có quen, có yêu thương nhưng có quen với con nạn nhân đó. Thành ra nó sợ, nó không dám nói ra, tại vì nói là sẽ đụng chạm tới con vợ sắp cưới của nó. Miss Randall's landlady said she was seeing an older man. Could have been. I wasn't privy to all the details of Julia's private life. Là nó dối rồi đó, đó, cái mặt kìa. Tôi không có bằng chứng nha. Hỏi là thằng này biết về thằng Henderson hay không? Chỉ là nghi ngờ thôi, đâu có đủ thông tin đâu. Spill it, Henry. You know Sai nothing about luôn. a man named Henderson? Khó vậy? Yes, you're right. Henderson, yeah. Very distinguished. How about a first name, wise guy? An address, maybe? I'm sorry, I don't. I think he lives somewhere out of town. Somewhere back east. Đối tượng trộm cắp Lê Ban. Ever heard of a Jimmy LeBlanc? No. Should I have? Is he an entertainer or something? Mình không có đủ bằng chứng, sao đoạn này mình bị thiếu bằng chứng nhiều quá ta. Nghi ngờ. So you wouldn't have any reason to believe that LeBlanc would be involved in Julie Randall's murder? If this guy is a criminal, he might have been involved. But like I said, I've never heard of this LeBlanc character. Heather told us that you were in fashion. That's right. Some kind of traveling salesman? No. Once I got out of the Corps, I used my... You were in the Marines? Sure. I'm Này proud cũng là of lính đánh thuê đánh bộ. Fighting 6th. You were in the 6th Marines? Yes. I was a Tôi từng là captain. đại quý. Which company? Various companies. Đại đội trưởng. We had a lot of casualties. Which engagements? Okinawa. A couple of other places. That will be all for now, Henry. You've been very helpful. Ngày xưa cũng là quân nhân. That son of a bitch was never in the Marines. Why'd you let him off the hook? Because we're giving him a couple of minutes before we start tailing him. À, Arnett is an nó amateur. nói dối. We need to find out who killed the girl. Thì căn bản là thằng Theo Can này you là pass this on to the trong quân counselor? đội. Have him check the place out and go through his records. Sure, I'll pass it on. Thanks. Can you also have R&I run the records on a Jimmy LeBlanc and find out who was his last arresting officer? Have them get in touch via KGPL when they have some information. Cái nhiệm vụ này thông tin quá trời luôn anh em ơi. Vì một đống thông tin vậy. He's in that car at the lights. Theo dõi thằng này. Theo dõi thằng Henry. He was squirming like a worm in there. Don't you love it when they pull the war hero excuse? Actually, maybe you don't. Ôi. Can you quit driving like a jackass? I'd have expected a cat like Arnett to be a better liar. Cứ từ từ thôi. Cứ từ từ. Damn it, we got pink. He's off, quick.
Where are you taking us, Henry? Rồi né, né. Lỗ tiêu. That son of a bitch was never in the Marines. Why'd you let him off the hook? Because we're giving him a couple of minutes before we start tailing him. Arnett is an amateur. We need to find out who killed the girl. Can you pass this on to Bukowski? Have him check the place out and go through his records. Sure, I'll pass it on. Thanks. Can you also have R&I run the records on a Jimmy LeBlanc and find out who was his last arresting officer? Have them get in touch via KGPL when they have some information. He's in that car at the lights. Đi theo. He was squirming like a worm in there. Don't you love it when they pull the war hero? Có dễ sợ. Actually, maybe you don't. Ở xa vậy cũng thấy được. Ảo. Now would be a bad time to forget how to drive. Hình như là mình phải chạy chậm thôi. I'd have expected a cad like Arnett to be a better liar. Where are you taking us, Henry? Cái vụ ngày hôm qua. God damn it. Everyone's looking at us, Cole. Ở xa rồi. Spooked him. Back into traffic, Phelps, now. Từ từ thôi. That idiot never stepped foot in Okinawa. Không dám chạy nhanh luôn á trời. Tới chưa? Nó chạy tới ngoại ô luôn. Tấp vô kìa, nó tấp vô rồi. Ở đây làm gì đây? He needs money and Nó fast. cần tiền. Nhanh thật. Phải thật nhanh. Rút tiền rồi. Get in there and find out what he pawned. I'll stick with him, see how he intends to spend the money. Too much slack. I
get closer. Hàng Hoof cầm it, đầu. Phelps. I'll bring the car around when I'm done here. Sao bắt nữa hả? Theo dõi đúng không? Theo dõi đúng không? Theo dõi, theo dõi, theo dõi, theo dõi. Theo dõi đó. Move in. Can't risk losing the trail. Too much slack. Get closer. Phải tức, mình cũng thấy nữa. Là theo dõi nữa rồi. Cái vụ theo dõi luôn á anh em. He needs money and fast. Thằng này giết người giống ai chứ. Get in there and find out what he pawned. I'll stick with him, see how he intends to spend the money. Move in. Risk losing the trail. Hoof it, Phelps. Thằng I'll kia bring sẽ the vô, car around when I'm done here. thằng Ro sẽ vô tiệm cầm đồ để coi coi là hàng này nó bán cái gì. Còn mình đó là mình sẽ đi theo nó. Too much slack. Gotta get closer. Move in. Can't risk losing the trail. Ngó lại hoài luôn kìa. Ê, núp vậy cũng thấy nữa cha. Núp vậy cũng thấy nữa. Khó quá. Núp vậy mà cũng bị lộ nữa. He needs money and fast. Get in there and find out what he pawned. I'll stick with him, see how he intends to spend the money. Too much slack. Gotta get closer. Hoof it, Phelps. I'll bring the car around when I'm done here. Cứ đứng bên này thôi. Rồi nó cứ ngó lại nha. Nấp rồi.
cứ ngó lại cái. Lâu lâu là nó cứ ngó lại cái. Đâu rồi? Thứ mẹ rồi, nó chạy rồi. Nó đâu rồi? Move in. Can't risk losing the trail. Khó chịu rồi chứ. Qua luôn nha. Canh bắt nó hoài mệt quá. Nó vô đây rồi nè. That's right, Mexico City. One-way ticket, please. Next available seat. That would be 1 day from now. Is that okay? It's going to have to be. Mua vé đi Mexico. LAPD, the man who just came in here, he bought a ticket? Yes, sir. To Mexico City tomorrow night. If you hear from him, don't mention this conversation. What have you got? He bought a ticket from Mexico City tomorrow night. That's good, but this is better. Nói gì? Oh my God, it's Fabergé. Should have seen the look on the Vàng pawnbroker's hả? face when I told him to hand it over. The guy who owned the joint thought it was worth at least 10 large for a cigarette case. Arnett only got 600 clams. Chắc phải quay lại cái gọi điện thoại. Rồi về đồn này. Bắt phát lệnh truy nã rồi. Operator, give me R&I. Putting you through now. Phelps, badge 1247. How could I help, Detective? Are there any messages for me? Yes, Detective. Detectives Bukowski and Galloway request you return to Hollywood Station. They have information in the Julia Randall case. Any luck with the arrest record check on Jimmy LeBlanc? Yes, Detective. Jimmy LeBlanc's last arresting officer was Patrolman Fred Wallace. He's posted to Hollywood 9th Beat, Sunset Boulevard between Gordon and Wilcox. Mình tới gặp cái thằng cảnh sát mà bắt cái thằng nghi phạm á. Mà nghi phạm bị giết rồi. Đó tôi hỏi thông tin. Bây giờ xe rồi. Nhiều quá, cái phần này nhiều thông tin quá. Vụ này nhiều thông tin quá. Cuộc tuần tra số 9 này. Đi. You drive. I need to go over the case notes. A one-way ticket to Mexico. Old Henry's looking as guilty as a dog next to a pile of dog shit. What's his motive? I can think of a few, but I'd put my money south of the belt. One guy plus two dames always equals problems. Thằng đó bắt cá hai tay chắc luôn, Henry á. Xong rồi chắc là con thằng này nó muốn lấy con nhỏ kia mà con nhỏ này không chịu á. Come on, let's give him a hand. Right behind you, Wallace, Detective Phelps. Wallace, go left. I'm going right after this little prick in the alley. Tại dữ gì sao?
có súng. Throw out the guns. You're covered, Phelps. You're pretty brave. Are you trying to get yourself killed? Em chết chứ nó. Thanks. Outstanding warrant, armed robbery. Knocked over a drugstore back there, and it looks like he brought his whole posse with him. Bad luck for them. They're all yours now. We need some information. Ever heard of a burglar goes by the name of Jimmy LeBlanc? Sure. We nabbed Jimmy on a burglary beef a couple of years back. They cut through a music shop and into a jewelry store. He got 4 years. I miss his partner. His partner? Có tổng phạm nữa. Big guy. Cả to I con. had him cornered, and he picked up this huge display case and threw it out a plate glass window. Then he vaulted out of there like something out of Barnum and Bailey. Got away. I would Anh have chạy had mất him, rồi. except for LeBlanc yelling, "Run for it, Willie!" And you think he was an acrobat of some sort? Willy. More like a strongman, a Gã wrestler, lực a lượng. boxer, that kind of thing. Như võ sĩ dùng quyền Anh vậy. Been a big help. You haven't done too bad. Ngày xưa là cái thằng ăn trộm á, cái thằng mà bị chết á, là có một thằng nữa, ông gọi là đồng phạm với đó, nhưng mà nó bỏ trốn được. Tu nguyên là thằng Henry chứ không ai cho nó nổi tên đấy. Cách đây 4 năm. Thì về đồn thôi. Can you drive to this one? Không đông You're chứ suggesting Henry chứ không LeBlanc ai. is still working with Willie? A strong man held down Randall while someone administered the morphine. Someone with muscle opened up LeBlanc's skull. Could be. We caught up with Mao. He's given us the dope on LeBlanc. He worked burglaries with a big guy. Goes by the name of Willie. He might be our killer. Can you work boxing gyms, the Y, promoters, that kind of stuff? Since when have you started giving orders, Phelps? And where's the burglary angle? There was no sign of a... That's where our net comes in. Next stop, we speak to Lacey about a list of recent burglaries. The guy's a bum. His office is a front, and he's behind on the rent and his phone bill. And he's skipping town tomorrow. Let's get him in and beat it out of him. Do you want to bring in the killer, Rusty? It could be too smart for your own good, Phelps. We've been talking about that, haven't we, Roy? Stefan? Finbar? Sir, I need the contraband list. Items stolen over the last year. Hang on, I'll dig out a copy for you. Here you go. Thanks. Is the cigarette case on there? He plays the saxophone. Oh, and boy, can he get me going. The canary says he'll sing. But only if I Cứ bấm đại là cái gì? Even the engagement ring was purloined. Ồ, Our net chiếc is nhẫn cũng là hàng ăn cắp. Ồ. Chiếc nhẫn mà đính hôn cũng là hàng ăn cắp nha nè. Seems Julia wasn't the first bored society girl to hide her bennies in that pillbox. Quét hết luôn rồi. Julia Randall's ring. It's here. Đây, nhẫn nè. It's here.
Arnett must be out of his mind trying to move this while under a murder cloud. Ủa nhiều quá ta ơi. Tính ra hai cái nhẫn mà của nạn nhân với của nhỏ mà bạn nó mà hạn cấp luôn rồi, kiểu gì thằng Henry là thằng Willy chứ không ai rồi. Đúng thông tin rồi. Danh sách đồ ăn cắp nè. Rồi cái bà Everton này là ai nữa? Căn hộ. Đi đây. I want to make homicide. You know you will. Nhiều thông tin quá. Giờ mình quá nhiều thông tin đi. You know the way. You can drive. Con này mà anh em coi không tập trung coi là không biết nó đi đâu luôn, dẫn mình đi đâu luôn. Ủa tôi đi xa lắm rồi. So you and Rusty have been having discussions. Anything you would like to tell me, partner? Phelps, don't be so touchy. Rusty had his best ever clearance rate working with you. Even if the cases he worked on can't be discussed. We were just comparing notes. You're a Booneroo case man, Phelps. One of the best I've ever seen. Thanks. You gotta learn to take a compliment, Phelps. Hình như là hai cái nhẫn là của bà này nè. Thằng Henry đăng cấp nó cho hai con nhỏ kia. Nice house. Nhà đẹp đấy. LAPD, ma'am. Is Mrs. Eavestrom in? She is. Would you follow me, sir? Vô nói chuyện bà chủ. I am Mrs. Eavestrom. How may I help you? Tôi giúp được gì You appear cho to have hai recovered some stolen goods that belong to you, ma'am. Yes, of course. That terrible burglary. Would cái you vụ like trộm khủng khiếp something đó. to drink? No, thank Có you, muốn gì không? ma'am. We have some questions, if you don't mind. Why would I mind, young man, if you are returning 43 pieces of my property? Okay, before we get down to that, I'll have a scotch. Thanks, straight up. Maria, can you get the detective a drink, please? Còn là có vẻ cấp nhẫn này. Can you describe to us what was stolen? It would be easier to describe what wasn't stolen, detective. A priceless tiara that has been in the family for 50 years. A Fabergé cigarette case that Một cái was hộp worth đựng xì gà. $25,000. Xạo. Có gió rồi. Why are you lying about the value of your jewelry, Mrs. Eavestrom? Có gió gì giá trị. Who do you think you are? Making heinous accusations in my Bà này own home. nói quá là cái tiền đồ của bà đó. Mấy cái món đồ bị mất đó. Nè cái hộp xì gà nè, có 10.000 đô mà dám nói 25.000 đô. We recovered the cigarette case from a pawnbroker. Đồ xạo No không one à. knows the real value of an item better than those guys. I inflated its value for the insurance claim. There. Are you satisfied? À, ok cái giá cao lên để lấy tiền bảo hiểm. Daughter's boyfriend was quite taken with the case. I think he was even more disappointed than I was when it was stolen. Báo cáo về vụ trộm. What can you tell us about the burglary? That terrible night. At least a year ago. 1 năm trước. But let's not go into that. Let's talk about what you've recovered. Nói thật rồi. Were you in the house when the burglary took place? Good heavens, no. I was at a social function held by a Dr. Harold Stoneman and his lovely wife. Ông bác sĩ đó I kìa. returned home and all of my things were missing. That's about it for now, Mrs. Eavestrom. Ôi, The tàu department quá. will get in touch and let you know how you can recover your Cũng value. theo bác sĩ nữa rồi. I've only mentioned a few of the items that have been stolen, Detective. What else has been recovered? You see, Phelps,
That's why you get the drinks in early. Hello, Mother. Hả? Hello, detectives. What is going on? We'd like to ask exactly the same question. Thì ra My daughter? This morning at work. Oh, mother and father divorced. I took my father's name. The detectives recovered some of the things that were stolen, darling. Well, what did you find? A sapphire ring on the corpse of Julia Randall. What are you talking about? Your engagement ring, Miss Swanson. Would you be surprised to know that it was part of the proceeds of a burglary? That's an outrageous allegation. Yes, it is. I suggest we go straight to Henry Arnett's place and sort this mess out. bắt thằng Henry á, đến căn hộ của thằng Henry. Tụi chở luôn chưa? Không đổ qua đổ lại. Rồi. Có lẽ là đồ bị băng mất cắp, tự nhiên tại sao xuất hiện trong cái chỗ của thằng Henry, và thằng Henry lại cho cái con nhỏ này nhân. And Randall was obviously his partner. Con nhỏ này là không tin mình. Đó là mình đang lăng mạ cái cuộc hôn nhân của nó. You're being ridiculous. Both of you. There's Look out! You're being ridiculous. Both of you. There's a very good explanation for all of this. What is sogging it, sister? You're being played for a patsy and you're not even smart enough to see it. Bắt tôi chạy luôn. Xe nhiều quá ế. Bữa đó tính ép tôi. Xéo này đụng nữa. Sao quá ta. Cái con eo nói là mấy cái nhà này mình có thể vô được hết luôn, nhưng mà phải tùy vụ án thôi. Sắp tới rồi. Hình như là cái map này là cái map này là đúng theo diện tích ở ngoài đời thiệt luôn. Trời ơi mình. What the hell? That was a tax-paying citizen. You just bounced off the fucking hood, Phelps. Đó đụng chết người. Xe quá trời thôi. Đụng nãy giờ xe muốn hư. Bốc khói. Ơi, xéo đụng nữa. Đấy rồi. Chung cư rồi. Wow, come on, sister. Let's find out who your fiance really is. Sắp đồ mất cắp. Rồi, đi. Cái người quen quá ta. Welcome, sir. I'm sorry, are you a resident?
LAPD detectives. We're here to speak to Henry Arnett. Oh, Mr. Arnett? Căn hộ 30. Apartment 30. You can take the lift. Thank you. Vô. Nó trốn mục tiêu rồi. Kiếm không ra đâu. Well, isn't this just nice and awkward? Không có vé đi Mexico rồi. Ok. Rồi, chết ngắt. Chạy rồi. Stop! Don't kill LAPD! him, Cole. This guy's our case. Go on, get your hands in the air! Chạy đâu, chạy đâu, chạy đâu. Bắt thằng này lại. Give it up, LAPD! Don't make... Đi. Giờ bị quýnh tôi đây nè. Nó quýnh tôi đó. Ý. Xong tôi rồi. Tôi bị quýnh rồi. Looks like he got you good, Phelps. Yeah, he really packs a wallop. Quýnh cái xỉu luôn. You're back here. Under your own steam, miraculously. He came in through the window, said hello, and then keeled over. How was Arnett? He's coming around too. He's À, all khi hopped chưa up. chết. Good time to get some answers. You missing something, Henry? Từ từ ra. Tôi điều tra đây. Gì đấy? Đèn pin. Tell me anything. Cái này nó dài. No good to me. Còn là đủ rồi. Gì đây? Not much help. Mình đi ra ngoài lại. Có thông tin ta. You told Heather you're honeymooning without her? Đồng hồ. Vacheron Constantine. That's an extremely expensive watch, Henry. A graduation present from my parents. Tôi đi một lần nữa. Tôi sót đồ. Don't think this is anything. Hết rồi. Nè, đi ra ngoài rồi đúng không?
Rồi, có chung cư không ha? Rồi vô, bắt đầu giờ đấu trí rồi. I'm at a loss. Get his story. Let's see Henry talk his way out of this with Heather in the room. Băng nhóm chọn chuyên nghiệp. We know all about the jewelry ring. You and Randall and LeBlanc and Willie doing the legwork. I'm in the 4 người luôn. fashion business. Tôi là trong ngành thời trang xạo. You're lying, Henry. How can you prove that I'm involved, detective? Nó xạo đúng không mọi người? Mình đợi tôi xíu. Tôi chỉ là ngồi đây không biết là nó đang nó sợ hay nó thiệt, tại cái mặt nó tỉnh queo à, nhưng mà tôi biết nó xạo nhưng mà cái mặt nó tỉnh quá nên nó biểu hiện ra không khớp với nhau nên mình cũng hơi nghi ngờ. Nó trôi rồi. You won't let me leave until we finish this, detective. So you'd best get on with it. Anh em chọn cái nào? Nó gió vậy không? Chọn cái này nè. Cái khảm xì gà đây nè. Because you pawned a Fabergé cigarette case today for $600, a case that is on a list of stolen items. 600 đô, cho khi đó cái đó tới 10.000 đô. Get a list of society parties and find out where and when, and then have the guests burgled. Julia was desperate for money. No matter how much we made, she always wanted more. Đổ thừa cho con kia luôn, đổ thừa cho con bị chết luôn. Why did Reed and LeBlanc kill Julia Randall? I wanted to stop, to get out of that life. I was going to marry Heather if she'd have me. Julia told the others that they were out, that she was going to create a new gang. À, con nhỏ đó là con Julia trong băng nhóm băng cướp luôn à. Xạo. Nó dối tôi nha. Dối đúng không anh em? You're lying, Arnett. I think you ordered them to kill her. It was made to look like suicide, and when the coroner saw through that, you knew it was time to run. I told you I was involved in the burglaries. I had nothing to do with Julia's death. Why would I need to run? Sao tôi phải chạy nha? Nè, mình mua vé đây nè. Have you told Miss Swanson that you're leaving for Mexico City tomorrow night? That it's a one-way ticket? Henry? Tell me it isn't true. I had no choice. I wanted to marry Heather. I told Julia I wanted out, and she laughed in my face. I had to pay Willie and Jimmy a fortune to do her, and now I'm completely broke. What you are, Buster, is under arrest.
Who is Henderson, and what is his involvement? Tell them what you know, Henry. I'll stand by you if you'll only tell the truth. There is no Henderson. Không có Henderson nào cả. Ủa? Nó dối nữa, cái mặt nó láo lia láo lia. Tell me about your first burglary, and don't lie. I can't remember. I don't keep a list of these things. Cái này quá. Your first burglary was a Dr. Harold Stoneman. You want to explain how he is involved, or shall I? Henderson is Stoneman. À, Henderson là bác sĩ. She could get him to do whatever she wished. He threw the parties, and we arranged the burglaries. Julia never let him touch her. She just kept him hanging on the promise. Drove the good doctor almost insane. Henry Arnett, you are under arrest for burglary and for the murder of Julia Randall. Henderson is Stoneman, all right? I'm not the guy you want. Go talk to the good doctor. Oh, we will, knucklehead. Meanwhile, we're fitting you for convict stripes. Bắt thằng Hằng. Giờ đi bắt bác sĩ nè. Để bắt bác sĩ thôi. You're behind the wheel. Đường lò ra hết rồi đó. Một cái vụ án 2 tiếng đồng hồ, thì ghê rồi chứ. I guess the wedding's off. Và nói chung là con Julian nè, cái con mà bị giết á, rồi cái thằng mới bắt nè, rồi 2 thằng nữa là một cái băng nhóm. Và đội lớp là làm thời trang mà ra là đi ăn cướp đồ của nhà giàu. Còn cái thằng này là cái thằng mình mới bắt đó là nó muốn gọi là rửa tay cái kiếm để lấy vợ, lấy con nhỏ mà hồi nãy mình chở trên xe đó. Nhưng mà cái con Julian không chịu. Nên cái thằng này nó mới mướn hai thằng bạn của thằng này giết nhỏ đó luôn. Có câu chuyện là vậy thôi. Rồi vừa bắt con bác sĩ nè. Con bác sĩ tới số. Time for the doctor to give us something to make this all better. Hang on a moment, sister. Tell him it's Henry Arnett, and tell him it's urgent. I can't do that. Tell him, or I'll charge you with obstruction of justice. Doctor, I'm afraid Mr. Arnett is here to see you, and he says it's urgent. Send him in. Để cậu ta vào đi. I told you never to come. Tell us the truth, doctor. Thật chối rồi. I'm so glad you came. Prison will be better than insanity, and I'm already half insane with grief. Do you know that I loved her? I ruined my life for her, and yet I still love her. Will you testify in court that Arnett and Randall did these robberies? They organized the Họ robberies. tổ chức những Julie would get the giờ names of the guests attending my wife's Julie lấy tên của địa phương của cô ấy. Didn't matter how much money I showered upon her, it was never enough.
never really cared for me. Doctor, I'm afraid you're under arrest. Rồi, lên đầu. Practice. You'll call Dr. Gerard. No. Please don't cry. I want to see no one. Not my wife or my children nor my friends. And I don't want a lawyer. Just lock me up and throw away the key. What have I done? Rồi tự tử luôn rồi. Didn't see that coming. Tự tử luôn rồi. Operator, message for KGPL. Putting you through now. I need an ambulance and the coroner immediately to the offices of Dr. Harold Stoneman, 1646 Ivor Street, Hollywood. En route, Detective. You have a message. Detective Bukowski says the suspect is named Wilson Willie the Wolf Reed, former wrestler. Last known address is an apartment building at the corner of Hollywood and Vine. Có thêm một thằng trong băng nhóm nữa, băng cướp nữa, thằng này hình như thằng cuối cùng á. On our way. Căn hộ của Willie đi bắt nó luôn. Đi đây. We have an address for the runner. Let's try and wrap this up then. Thằng này nó là xong rồi. Thằng Lê Ban là bị đốt giờ, đốt chết rồi. Còn Henry thì bị bắt rồi. Trong băng nhóm nó có 4 người á. Còn thằng Willie thằng cuối cùng. That old boy really fell for that broad. She was incredibly beautiful. Would you throw it all away for a woman? Life has a way of making you pay for your pride. You're quite the romantic, Phelps. Stick with the percentages. Broken hearts are for chumps. You're talking from experience. I certainly am. Oh, I like women as much as the next guy. As long as they're in their place and doing what they're told. Con xe của rồi. Tao mà sống nổi cú đó. You know the way. You can drive. Căn hộ Willie. Thằng nãy nó quýnh tôi xỉu đó. Nó đồ vật nên nó bự con. He's around here somewhere. A big guy. Neighbors say he always wears basketball shoes and a cream jacket. And get this. The kids around here say he plays the harmonica. Find the game well and have the commander set up a dragnet. We want the area closed off. We'll take this out of the street. Bao dây nữa. A harmonica playing wrestler. That's a weird one. Think he Nhà nào works vậy? as well? Just keep your eyes open and your mouth shut. We don't want him to bolt on us. Wait. Cole. Ôi, cái hỏi harmonica kìa. Đi theo cái tí đó đúng không? Con này rồi. Mà nó trong xác của nạn nhân là nó có, trong xác của thằng Reba là nó có có súng. Đứa này. Tiếp theo. Có đâu rồi? Chắc hôm nay mình làm một ca thôi quá. Tôi hơi mệt. Thằng Rô nó giành trả trước như vào cái sân thượng luôn. Rồi.
tiếp. Rồi. Hold it. He's got to be around here somewhere. No place to go unless he grew wings. There he is. Wait, the son of a bitch. Trâu quá vậy. Chết rồi. Son of a bitch really picked this spot for it up here, didn't he? Julia Randall's folks are flying in from New York tomorrow to claim the body. I saw her on the slab. So perfect. Looked like she was made of porcelain. She really made an impression on me. Julia had that impact on a lot of men. Christ, it's cold. You guys did good work here today. Roy, I think you should buy your brother officers a drink. Do you now? That's very generous of you, Lieutenant. Xong rồi. 4 sao. Rồi ốp nha anh em. Hôm nay chắc tôi nghỉ sớm. Hơi mệt. Ngày mai mình sẽ làm 2K, mai thứ bảy mà đúng không? Thứ bảy làm 2K. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Giờ tôi ốp đây. Bye bye.